Phía sau lưng Vân Sơn là những tòa nhà của tổng hành dinh Facebook, của headquarter Facebook. Facebook hiện nay là một cái trang mạng mà hầu như là người nào trên thế giới cũng biết tới. Nhất là người Việt Nam chúng ta. Có hơn 30-40 triệu account, 30-40 triệu người Việt Nam chúng ta dùng Facebook. Người Việt Nam chúng ta là người thứ 7, đứng hạng thứ 7 trên thế giới dùng Facebook, nhiều đến như vậy đó. Nhưng mà ít ai biết được rằng năm 2004 đó, khi mà Mark Zuckerberg cùng với tất cả những bạn của anh ta đã mở cái trang Facebook ở trong cái roommate ở trong trường đại học Harvard. Lúc đó cũng chỉ để chơi với bạn bè thôi, nhất là tìm các cô bạn gái bỏ vô để nói chuyện đồ như vậy thôi. Nhưng mà sau đó thì cái sự lan tỏa của Facebook nó rộng ra khỏi cái trường đại học, khỏi trường college, và hầu như đến bây giờ, đến năm 2018 thì Facebook đã có hơn 2 tỷ người dùng. Facebook là một cái trang chỉ đứng sau Google Search mà thôi. Thành ra Facebook có một cái tổng hành dinh thật lớn. Phía sau lưng của Vân Sơn là một cái dải, một mặt thôi của những cái tòa nhà Facebook thôi. Hiện nay thì Facebook đã hầu như là ô nguyên cái khu vực này, rộng lắm, lớn lắm. Không phải là chỉ phía sau lưng Vân Sơn không, mà còn ở phía bên này nữa nè. Bên đây là cả nguyên một cái dải, nguyên một cái tòa nhà thật lớn, thật mới vừa xây dựng xong. Và đặc biệt của tòa nhà này quý vị thấy là ở trên nóc á, ở trên tầng trên á, sân thượng á, là nguyên một cái park, nguyên một cái công viên ở trên đó. 17.000 người đang làm việc cho Facebook hiện nay. Thành ra có một cái dịp nào đó mà chúng ta lên đến San Jose, lên đến miền Bắc California, chúng ta nên ghé thăm Facebook, chụp hình với lại cái icon của Facebook một cái, like, và cũng tìm hiểu để cho biết được là một cái trang mạng mà chúng ta thường dùng nó như thế nào ha. Ok. Hiện tại thì Vân Sơn đang đứng trước một cái icon mà người nào xài phone Android là đều phải biết nó, đúng không? Đây là cái biểu tượng của Android. Samsung là đây là một cái software mà Android là phải xài nó. Nhưng mà cái Android này không quan trọng bằng cái sau lưng của Vân Sơn. Quý vị nhìn thấy sau lưng Vân Sơn là gì không? Cái biểu tượng, cái logo của công ty Google. Công ty Google đã viết ra cái software Android này, viết ra cái app Android này cho tất cả cái phone mà ngoài Apple ra phải xài nó. Nó kinh hồn như vậy đó. Có nghĩa là hiện tại Vân Sơn đang ở trong Google Flex, là ở trong cái khuôn viên của đại bản doanh công ty Google. Headquarter của Google đang ở đây. Công ty Google chỉ mới thành lập hơn 20 năm nay thôi, mà hiện nay công ty Google đã có sở hữu được những cái app, những cái chương trình mà hàng tỷ người trên thế giới bước vào trang của Google để dùng hàng ngày. Thí dụ như là Google Search nè, Google Mail nè, Google Maps nè, YouTube nè. Những ứng dụng mà mang lại lợi ích cũng như là mang lại nhiều cái sự thích thú cho người dùng hàng ngày trên thế giới. Bởi vì như vậy cho nên công ty Google hiện nay là một trong những đại công ty trên toàn thế giới. Quý vị có thể tưởng tượng cái doanh thu của Google của năm 2017, mỗi một tháng Google làm vô 9 tỷ đô la. Năm 2017 cái gross income của Google khai thuế là 107 tỷ US dollar cho năm 2017. 9 tỷ đô la một tháng. Cái income vô đó khủng khiếp quá. Thôi bây giờ không nói nhiều nữa. Bây giờ Vân Sơn đang ở trong Google Flex. Thành ra Vân Sơn muốn mời quý vị cùng với Vân Sơn chúng ta đi xem cái headquarter của Google như thế nào, và tìm hiểu một đôi điều sơ nét về một công ty mà chúng ta yêu thích, bởi vì công ty này mang lại nhiều quyền lợi, nhiều điều yêu thích cho chúng ta hàng ngày.
Và bây giờ công ty Google đã trở thành một công ty nổi tiếng trên thế giới. Đó, thành ra hầu như là mọi người trên thế giới, kể cả người Mỹ, khi đi du lịch đến với lại California, nhất là đến với miền Bắc California, ở thành phố San Jose, thành phố San Francisco, họ đều muốn ghé đến công ty Google để tham quan, để xem coi cái công ty này nó có một cái bề thế như thế nào mà họ tạo ra được những cái ứng dụng nó cho tất cả mọi người thế giới dùng nó hay đến như vậy. Thành ra Vân Sơn đang đứng ở đây là nơi mà công ty Google đã tạo ra để đón tiếp những người thích du lịch đến với lại Google. Phía sau Vân Sơn là cái Google Store, nơi bán những cái đồ sản phẩm lưu niệm cho khách du lịch đến với lại Google, họ mua được những sản phẩm mà chính Google tạo ra. Mời quý vị theo Vân Sơn, chúng ta đi vào Google Store. Ok, go. Với cái hộp này thôi, với cái ứng dụng này thôi, thì chúng ta không cần phải xem TV nữa. Nếu chúng ta ở nhà chúng ta có Smart TV, gắn cái này vào trong cái TV, cái này là cái smartphone chúng ta, là chúng ta có thể coi tất cả những chương trình trên YouTube và họ stream sẵn tất cả, hầu hết là sắp xếp lại cho mình luôn. Muốn xem Vân Sơn chẳng hạn, bấm Vân Sơn là tất cả những cái Vân Sơn nằm trên này có hết, hay lắm. Vui lắm. Đến với lại Google lần này đó thì Vân Sơn tình cờ gặp được một cái người nhân viên của công ty Google, mà đặc biệt là người nhân viên này là người Việt Nam. Bây giờ Vân Sơn xin phép hỏi anh là nhân viên của công ty Google đúng không ạ? Ok, anh có thể giới thiệu cho Vân Sơn biết tên của anh là? Tôi tên là Thomas. Thomas, yeah, ok. Làm ở đây gần 5 năm rồi. Gần 5 năm rồi. Ok, cho Vân Sơn hỏi tò mò chứ là anh làm một cái công việc gì ở trong công ty Google này? Tôi làm cái công việc ở đây thì actually đó, trong công việc này á, là nó rất là bí mật, nhưng mà cho đến ngày hôm nay đó có thể bật mí được tí rồi. Công việc bí mật mà tới ngày hôm nay được bật mí. Ok, anh Thomas có thể cho biết công việc cái công việc tôi làm đó là làm về cái self driving, nghĩa là chiếc xe đó mà tự lái, nghĩa là làm cái project đó là không có được nói với ai chơi, nhưng mà bây giờ đó cho đến ngày hôm nay đó thì cái self driving car đó nó đã tung ra thị trường rồi. Tôi làm thử ra, tôi mới nói ý là đến hôm nay nó có thể học lý một tí. Ok. Yeah, thì trong trọng là bây giờ giống như anh có thể thấy trên đường cái self driving car của Google để làm khác. Thì đó là cái khoa luật tôi làm đây là phải gần 5 năm rồi. 5 năm rồi. Và cái công việc của anh là anh viết program hay là anh làm công việc gì chính thức? Cái công việc của tôi đó thì cũng như là cái giống như là có hai phần. Một phần đó là cái hardware test, một phần đó là cái software, chẳng hạn như thúc đẩy program để mình viết cái program mình test cái phần đó. Mà cái phần làm á là làm về giống như là cái bộ não đầu óc của chiếc xe, và những cái sensor mà mình gáp vào trên xe đó, để chẳng hạn như xe nó chạy trên đường, nó có những cái sensor đó nhìn thấy 360 độ, nó thấy tất cả người, vật, xe hay là cây cỏ, nó thấy tất cả những cái vật mà để nó biết là nó chạy cũng như là gần đâu, nâng sau để mình tránh. Ví dụ như khi nào nó cần chạy nhanh, khi nào cần chạy chậm, khi nào cần stop, ví dụ vậy, khi nào để trái rồi phải tránh những việc đó, để tránh những cái tai nạn, đúng không ạ? Người đi hay là vật hay là cảnh là cái gì, con mèo có cảm giác gì nó đều thấy hết trơn đó, mà không những nhìn thấy trước, nó nhìn thấy sau luôn, coi như là 360 độ, những cái sensor thì thấy hết. Ok, có nghĩa là anh là một người kỹ sư. Đúng. Lần đầu tiên hỏi luôn, thiệt sự hồi nãy thấy người Việt Nam làm trong này đã không biết anh làm vậy gì, nhưng mà bây giờ biết là anh là anh Thomas là một kỹ sư và ở trong một cái project, ở trong một cái chương trình chế chiếc xe tự lái, self driving. Ok. Yeah, thì khi nào chẳng hạn như là có cái dịp hay là gặp lại thì nhiều khi đó thì có thể chẳng hạn như tôi cũng là cho sau một cái demo như thế nào. Ok. Đó. Rồi, cảm ơn Thomas nhiều lắm. Rất là vui và rất là tự hào khi có được một cái người Việt Nam làm việc ở một công ty Google, công ty mà Vân Sơn rất yêu thích, mà cũng như là hàng triệu người Việt Nam yêu thích công ty Google
Thành ra Vân Sơn rất là hân hạnh khi được biết anh, và hân hạnh hơn nữa khi một người Việt Nam làm việc ở Google. Hôm nay cũng rất mừng tự nhiên lời hay của các bạn. Ok, So much, thank you. Rồi, gặp lại anh nha. Thank you. Nhiều lắm. Ok. Không có trách, tới bây giờ mới biết là tại sao Google là một cái nơi mà làm việc mơ ước của hàng triệu người. Tất cả những cái người mà người ta làm việc, người ta muốn đến Google để người ta làm việc. Tại sao vậy? Tới đây là mới thấy nè, chẳng những nè ha, có những cái nơi vui chơi thoải mái, thí dụ như là tennis, thí dụ như là bơi lội, thí dụ như là đi xe đạp, hay là những cái nơi mà những công viên, những cái park thật lớn để cho những người nhân viên người ta làm việc, người ta cần xả stress, người ta đi ra ngoài, người ta có chỗ người ta chơi. Mà Google còn có chỗ cắt tóc ngay tại chỗ miễn phí. Ai mà làm việc mà bận quá không có giờ cắt tóc, có nguyên một cái xe trailer cắt tóc, bước vô cắt tóc, bước ra thoải mái đi làm việc tiếp. Đã không? Hiện nay thì Vân Sơn đang đứng trước một cái bảng hiệu của một cái công ty mà cách đây 5 năm trước Vân Sơn vẫn còn rất ghét nó. Mà không phải Vân Sơn ghét không đâu, nhiều người ghét lắm. Người nào mà làm về vấn đề entertainment, làm về vấn đề thu video ra đĩa để bán là ghét lắm. Nhưng mà đây là cái xu hướng tiến bộ của xã hội, mình không thể nào mình chống lại nó được. Nó giống như cái thời kỳ mà hồi xưa từ băng video tape qua đến CD hay là DVD gì đó, đó mình phải theo nó. Hiện tại bây giờ thì phải nói là YouTube là một cái trang mạng san sẻ video ở trên mạng, và mà hầu như người Việt Nam ai cũng biết và ai cũng có một lần vào YouTube để mà xem. Riêng cá nhân của Vân Sơn hay là bên trung tâm Vân Sơn cũng vậy, đang có một cái kênh trên YouTube, ok, được gọi là Vân Sơn Online. Hiện nay thì Vân Sơn đang đứng ở số 1000 đường Cherry của thành phố San Bruno. Thành phố San Bruno là nó nằm sát cạnh với thành phố San Francisco. Không phải là chỉ một building này không đâu. Cái này số 1000, dài xuống kia là số 900 mấy đó, lên trên này nữa. Cả một góc đường ha, mà không phải chỉ con đường bên này không mà con đường bên này nữa, theo Vân Sơn này. Thấy kinh hồn không? Hầu như là người dân trên thế giới hiện nay chúng ta là san sẻ với nhau những cái video trên YouTube, upload lên những cái video của bạn bè, upload những cái video mà chúng ta thực hiện hàng ngày để mà san sẻ với nhau hoặc là để dành ở trên đó. Kênh YouTube được thành lập vào năm 2005 bởi những người nhân viên cũ của công ty PayPal. Sau khi công ty PayPal được bán đi cho một công ty khác với giá 1,5 tỷ thì có 3 người nhân viên ở trong công ty PayPal rủ ra ngoài để thành lập công ty YouTube. Họ thành lập công ty YouTube để chỉ san sẻ với nhau những cái video thôi. Nhưng mà một năm sau thôi, 2006, công ty Google đã mua lại công ty YouTube, đã mua lại bằng cổ phiếu của mình với cái giá là 1,650 tỷ. 1,650 tỷ US dollar. Kể từ đó công ty Google take over YouTube và làm cho công ty YouTube trở thành một cái trang mạng, là cái trang mạng này không thể thiếu trong đời sống của người Việt Nam chúng ta, cũng như là trong đời sống của rất là nhiều người dân trên thế giới. YouTube, ok. Thấy cái nút không? Bấm vô cái nút đó. Bấm vô cái nút đó là subscribe liền. Bấm ngay cái nút, ok, cái nút play đó. Quý vị bấm vô ngay cái nút play này là sẽ subscribe ha. Nhớ subscriber kênh của Vân Sơn. Nhớ bấm liền, subscribe liền, ok. Thank you.
chỉ có 30 phút lái xe thôi. Từ ở Silicon Valley, chúng ta sẽ thoát khỏi tất cả những cái gì mà nó khô khan, nó máy móc, nó con số. Chúng ta sẽ đến một cái nơi mà hiện tại các bạn thấy là phía sau lưng của Vân Sơn là khoảng chừng 3.600 gốc hoa hồng của 180 loại hồng khắp thế giới có mặt ở đây. Ở đây là Rose Garden của thành phố San Jose. Chúng ta có khoảng chừng 5 mẫu ở cái vườn hồng này. Và cái vườn hồng này là một trong 10 vườn hồng đẹp nhất nước Mỹ hiện nay. Nhưng mà vào năm 2010 đó thì cái vườn hồng này là được bầu chọn là vườn hồng đẹp nhất nước Mỹ năm 2010. Ở đây tất cả các bạn đến đây các bạn sẽ thấy là vào những buổi trưa đó thì những cái người nhân viên hoặc là những người làm việc công sở ở gần khu San Jose này, họ đến đây để họ ăn lên, họ mang đồ ăn lên đến, mang đồ ăn trưa đó đến ngồi với những cái gốc hoa hồng hoặc là ngồi với những bóng mát như thế này để thứ nhất là thưởng thức cái tự nhiên, thưởng thức cái hương thơm của hoa hồng và lấy lại năng lượng để tiếp tục đi làm việc. Hay là vào những ngày cuối tuần thì gia đình, bạn bè, bà con cũng hay đưa vào trong này chơi để mà relax, để thoải mái trong những ngày cuối tuần. Khách du lịch cũng vậy, đến với lại San Jose hay đến với vườn hồng này để thưởng thức một cái vườn hồng mà được bầu chọn là vườn hồng đẹp nhất nước Mỹ. Và bây giờ chúng ta cũng vậy, mời tất cả các bạn theo Vân Sơn, chúng ta đi xem một số những loại hoa hồng tiêu biểu đẹp trong vườn hồng tại San Jose. Ok. Đây là những cái khẩu súng trường tên là Winchester. Đây là những sản phẩm của cái hãng Winchester làm ra hơn 100 năm trước. Hãng Winchester là một trong những cái hãng làm ra những cái vũ khí, những cái súng để mà cung cấp cho quân đội của Hoa Kỳ. Hôm nay Vân Sơn đang đứng ở trong một cái viện bảo tàng của tất cả những cái sản phẩm của hãng Winchester làm ra. Nhưng mà đứng ở đây không phải để tìm hiểu về những khẩu súng, mà Vân Sơn đứng ở đây để Vân Sơn đi tìm hiểu về một cái tòa nhà rất là huyền bí ở tại thành phố San Jose. Đó là tòa nhà Winchester. Tòa nhà Winchester được lấy theo tên của bà Sarah Winchester. Bà Sarah Winchester sinh năm 1837 và đến năm 1862 thì bà lập gia đình với một người đàn ông được mang tên là William Winchester. Ông William Winchester là cái người duy nhất đã thụ hưởng cái gia tài của cái hãng Winchester. Và đến năm 1866 thì ông và bà Winchester mới sinh được một cô gái và sau đó một tuần cô gái đã chết. Và một thời gian sau nữa thì chồng của bà ta là ông William cũng chết. Nên bà Sarah Winchester đã thừa hưởng những cái gia tài của công ty Winchester. Nhưng có lẽ vì chồng và con mất đi cho nên bà bị suy sụp tinh thần. Bà mới tìm đến vùng đất California và bà xây lên tòa lâu đài này. 38 năm liên tục bà ta xây một cái tòa lâu đài 7 tầng lầu và rất là nhiều phòng, phòng này qua phòng kia qua phòng nọ. Hết phòng bà mới xây cửa, bà mới xây thêm những cái bậc thang và có những cái cửa không đi đến đâu và những bậc thang gì không đi đến đâu. Hôm nay chúng ta đến San Jose, chúng ta nên đi tìm hiểu về cái tòa lâu đài Winchester của bà Sarah đã xây hơn 100 năm trước.
Valley, hay còn được gọi là thung lũng điện tử. Thực ra Silicon Valley là nằm ở phía nam của vịnh San Francisco và nằm ở trên miền bắc của California, nhưng mà là phía nam của vịnh San Francisco, nằm ở giữa đường từ ở San Jose đi San Francisco, khoảng đó. Nhưng hiện nay Silicon Valley là một cái từ để gọi chung cho những tập đoàn high-tech. Trong đó có những đại tập đoàn như là Google, như là Apple, như là YouTube, như là Facebook chẳng hạn vậy. Rất là nhiều tập đoàn và rất là nhiều nhà máy đã làm nên những cái sản phẩm high-tech đã được đặt tại Silicon Valley. Và hiện nay Vân Sơn đang ở Silicon Valley. Nơi đây cũng có một cái nơi được gọi là bảo tàng viện của computer, bảo tàng viện của tất cả những cái high-tech, được gọi là Computer History Museum. Ok, xin mời tất cả những người đam mê công nghệ cũng như những người muốn tìm hiểu về công nghệ, tại sao computer nó phát triển cho tới ngày hôm nay, nó dữ dội như vậy. Chúng ta hãy vào nơi bảo tàng viện của máy tính computer. Ok. Từ hồi ngàn xưa đó thì con người ta đã bắt đầu tính toán công việc làm ăn hay là giấy tờ, sổ sách, danh bạ, con người, tất cả mọi thứ phải tính toán. Thành ra người ta phải chế ra những cái máy tính để người ta đỡ công ghi nhớ hoặc là ghi chép. Thì đây là coi như là một trong những chiếc máy tính đầu tiên của nhân loại. Cái bàn tán. Cái bàn tán này xuất phát từ ở Trung Hoa nè, ở Nhật Bản nè, hay là ở Hàn Quốc, kể cả Việt Nam chúng ta. Vân Sơn nhớ hồi xưa ông bà của Vân Sơn vẫn xài những cái bàn tán như thế này để ngồi tính toán. Rất là hay, rất là lẹ. Và từ đó thì con người ta mới bắt đầu phát minh ra những cái cách tính toán khác, những chiếc máy tính khác. Và bây giờ nó trở thành chiếc máy computer. Wow. Đây là cái máy computer tự động đầu tiên được coi là hoàn hảo nhất của nhân loại. Nó được chế ra vào khoảng năm 1953. Với một cái máy computer mà nó phải chiếm một cái diện tích nó bự như vậy nè. Nó bự gần bằng một cái phòng luôn á. Tất cả những cái mạch điện mà chúng ta thấy bây giờ nó nằm mạch điện chút xíu một cái mạch điện bự bi lớn như vậy đó là để xài cho nguyên một cái máy computer, laptop, desktop. Còn bây giờ là mạch điện là nó bự như vậy nè, phía sau nè, có thấy không?
tất cả những bóng đèn, điện trở, mạch điện rồi nó nằm như vậy nè, chứ không phải là một cái bo nữa. Bây giờ chúng ta kêu là cái bo, là một cái mạch điện nó bi lớn vậy thôi. Còn bây giờ hồi xưa nó vậy nè, một cái máy bi lớn như vậy đó ha, mà cái memory của nó chỉ chứa được có 1024 từ mà thôi. Nó bự, nó lớn và nó chỉ làm được cái nhiệm vụ là chứa được 1024 từ mà thôi đó. Đặc biệt là vào thời đó người ta phải bỏ ra 470.000 US dollar để chế ra cái cỗ máy như thế này. Và cái công dụng của nó thì chỉ bằng 1/1000 của cái máy computer bây giờ mà thôi. Nó kinh khủng chưa? Chúng ta thấy là chỉ có 50 năm thôi, hơn 50 năm, 60 năm thôi mà computer, máy tính nó tiến bộ nhanh tới như vậy. Từ một cái cỗ máy nó bự pin lớn như vậy, nó chỉ chứa được có 1024 từ mà thôi. Tới bây giờ một cái máy nhỏ xíu như thế này thôi, nó có thể chứa được biết bao nhiêu, hơn cả ngàn lần cái máy này, mà cái giá nó rẻ rề. Vấn đề quan trọng đây không phải là cái giá nó rẻ hay nó mắc, mà vấn đề cái sự tiến bộ của ngành computer nó nhanh tới mức như vậy đó, nó nhanh lắm luôn. Thành ra chúng ta thử nghĩ 50 năm tới nữa nó sẽ tiến bộ đến như thế nào nữa. Ráng chờ 50 năm nữa chúng ta xem coi cái ngành điện toán, cái ngành computer này có tiến tới mức nào. Kinh khủng quá. Hiện nay chúng ta đang ở trong cái thời đại mà chúng ta xài máy tính nó rất là hạnh phúc. Bởi vì sao? Nó rẻ, mà nó mạnh, nó nhanh, đủ mọi thứ. Chứ nếu ngược về khoảng thời gian năm 1994, một cái máy computer như thế này nó bán ra 25.000 US dollar, mà cái memory size của nó đó chỉ có 512 MB thôi, chưa tới 1 GB. Kinh hồn không? 512 MB mà 25.000 US dollar. Một cái máy computer xì cúc như thế này, ok? Đây là cái máy computer của trường MTI, trường đại học MTI, xài vào khoảng năm 1962. Và cái máy computer này, cái memory size của nó chứa được khoảng chừng 2.000 từ thôi. Mà năm 1962 người ta đã phải mua nó với cái giá là 62.000 US dollar. Chỉ có 2.000 từ thôi nha các bạn. 2.000 từ thôi mà mất 62.000 US dollar để mua.
Đây là cái máy computer Apple Macintosh vào năm 1983, hình thù nó như thế này. Và cái máy này đó, cái giá của nó vào thời đó là 9.995 đồng. Gần 10.000 US dollar của năm 1983 là nó lớn lắm. 10.000 US dollar của thời đó nó gần bằng cái 100.000 của thời bây giờ. Nó bự vô cùng. Và thực ra đây hồi xưa tưởng tượng ở năm 1983 mà chúng ta ngồi trên cái máy tính như thế này thì nó oai vệ như thế nào, nó khủng khiếp như thế nào. Đã lắm nè. Vào năm 1995 thì công ty Microsoft mới cho release cái Windows. Cái Windows được mang tên là Windows 95. Sau đó thì lên là Windows cái này 95 nha, Windows 98, Windows 2000, Windows X. Thí dụ vậy. Thì đây là một trong những cái bản Windows đầu tiên trên thế giới. Hồi xưa người ta dùng DOS không mà, người ta đánh toàn là chữ không mà, không có thấy những cái Windows như vậy đâu. Người ta Windows nghĩa là đem hết toàn bộ tất cả máy ở trong cái máy mình nó đem bỏ lên cái mặt gì nè, để cho chúng ta nhìn thấy thùng rác, rồi network, rồi computer, rồi desktop, rồi tất cả mọi thứ từ Windows này nè, người ta mới phát triển ra cái computer nó nhanh, nó lẹ và nó dễ dàng, tiện lợi cho tất cả mọi người dùng. Người ta mới dùng dễ hơn. Windows 95. Hồi cách đây khoảng chừng 40-50 năm trước, có nghĩa là năm thập niên 60-70 đó, khi người ta nói chuyện với nhau, người ta gọi phone với nhau, người ta phải dùng những cái phone đặc biệt, những cái phát sóng đặc biệt để mà liên lạc với nhau. Nó bự lắm, nó to, nó bự đùng. Thì đến khoảng năm 80 bắt đầu cái thiết bị bắt đầu nó nhỏ dần lại. Và đặc biệt là đến Vân Sơn nhớ khoảng đầu năm 90 đó thì cái pager nó ra đời. Cái pager mỗi người hồi xưa đeo cái, với các bạn nhớ không? Cái pager mình đeo đây nè, mỗi người đeo cái pager. Cái pager nó không có nói chuyện được mà nó chỉ pager, nó chỉ nhắn tin thôi, chỉ nhắn message thôi. Ví dụ như là bà xã Vân Sơn nhắn là anh ơi đang ở đâu gọi về cho em, thì mình phải ngừng vô trong lề rồi cái mình lợi mấy chỗ cột phone công cộng á, bỏ tiền lẻ vô gọi về rồi nói chuyện với nhau. Hay là nhắn tin là trên đường về anh nhớ ghé nhà thuốc mua gì đó chẳng hạn, thì mình sẽ ghé ngang đó để mình mua. Rồi sau đó đến khoảng chừng năm 95, 96, mình sẽ nhớ không lầm, 96, iPhone bắt đầu ra đời. Không phải là iPhone bắt đầu ra đời, trước đó nữa năm 8 mấy đã có rồi, nhưng mà nó bự lắm, nó bự tù lù à, bự cục bự tù lù à, bự giống như là cái cây đập nước đá vậy đó. Không thể đập nước đá cũng được mà. Rồi sau đó bắt đầu nó nhỏ và nó trở nên thông dụng và rẻ tiền hơn là khoảng từ năm 90 mấy. Hầu như là mỗi người Mỹ mỗi người có một cái. Rồi những cái phone tay bắt đầu là cuộc chiến của những cái phone tay. Phone tay nó đủ thứ trong đó hết trơn. Cho đến khi năm 2007 một cái hiện tượng nó bước ra thị trường trong thời gian đó là hãng Apple năm 2007 đã cho ra cái iPhone 1 này. 2007 cái iPhone 1 này ra đời, nó đã làm thay đổi toàn bộ cái suy nghĩ của con người ta về cách dùng phone, về technology. Cái iPhone này nó ra đời, nó làm thay đổi toàn bộ thị trường phone của những ông khổng lồ của thời gian đó, như là Nokia, như là Motorola, như là Sony và nhiều nữa. Ông ra là ông quậy người ta tan nát hết trơn. Và cho tới bây giờ vậy, iPhone vẫn là một những cái phone bán chạy nhất trên thế giới. Và hiện nay iPhone là một trong những công ty khổng lồ có số vốn bự nhất trên thế giới, giàu nhất trên thế giới. Apple từ cái iPhone này mà ra. Vào những đầu thế kỷ 20, con người ta vì nhu cầu connect với nhau, vì nhu cầu kết nối với nhau, người ta đã chế ra những cái phone nó như thế này.
bấm lên rồi alo rồi nói chuyện với nhau. Nhưng chỉ khoảng 150 năm sau thôi thì cái phone nó như thế này. Cái phone bây giờ không phải là chỉ nhu cầu người ta nói chuyện với nhau, người ta kết nối với nhau, người ta alo với nhau nữa, mà nó trở thành một cái máy tính, một cái computer, một cái máy chụp hình, một cái máy quay phim, một cái gì đó mà nó rất cần thiết trong cuộc sống của con người ta. Mỗi người phải có một cái, cho nên không? Các bạn nhìn xem hiện tại bây giờ và 150 năm trước là gì? Khủng khiếp quá. 150 năm trước, hiện tại và bây giờ chờ 150 năm sau nữa thôi. Nó là cái gì? Wow, khủng khiếp. Xứng đáng, ly cà phê xứng đáng, ngon quá. Các bạn đang hỏi là uống cà phê mà quay gì phải không? Thiệt ra là không phải quay ly cà phê này, mà muốn quay cái vị trí này, quay cái quán cà phê này. Bởi vì đây là một trong những quán cà phê rất đặc biệt. Có lẽ là lần đầu tiên Vân Sơn thấy được cái quán cà phê như thế này. Các bạn phải hỏi tại sao lần đầu tiên thấy quán cà phê bình thường nữa, đúng không? Nhưng mà cái quán cà phê này đặc biệt một cái chỗ là đây là cái quán cà phê mà có thể nói là một cái cafeteria của cái Apple Store. Apple Store là một nơi phân phối tất cả những cái mặt hàng của hãng Apple, đúng không? Những sản phẩm của hãng Apple, đúng không? Chưa có một cái Apple Store nào mà có một cái cafeteria giống như vậy. Lý do tại sao vậy? Tại vì hiện nay là Vân Sơn đang ở trong cái cafeteria của Apple Store ở ngay tại thành phố Cupertino, và nơi đây là Visitor Center của Apple Park. Có nghĩa là nơi đây là cái nơi đặt đại bản doanh của công ty Apple. Khi nói đến công ty Apple thì khỏi nói, hầu như tất cả chúng ta người nào cũng đều biết đến công ty Apple. Là một công ty đã chế ra những sản phẩm làm say đắm lòng người, làm mê hoặc con người ta. Từ những chiếc máy tính cho tới những cái tower, cho tới những cái iPhone, iPad, nhiều lắm, rất là nhiều thứ. Thành ra đây là một cái nơi mà hãng Apple họ mới vừa xây dựng xong, được gọi là Apple Park. Vân Sơn đến nơi đây là cái nơi trung tâm để mà tất cả những người khách du lịch đến thăm viếng, mua hàng lưu niệm và có thể giải khát uống cà phê hoặc là ăn những cái snack như là bánh hay là kẹo chocolate chẳng hạn. Và bây giờ Vân Sơn mời quý vị theo Vân Sơn chúng ta đi vào trong Apple Store để khám phá những sản phẩm đã từng làm say đắm lòng người của người Việt Nam chúng ta, cũng như là những người dân ở trên khắp thế giới. Và chúng ta có thể đi lên tầng thượng trên để nhìn qua bên kia, nhìn thấy được Apple Park, một cái nơi mà hãng Apple đặt một cái đại bản doanh, cũng như là một cái nơi mà chúng ta có thể gọi là headquarter của hãng Apple, mới vừa xây dựng được chưa đến một năm nay, còn brand new, còn mới tinh. Ok. Phía sau lưng của Vân Sơn là Apple Park, là một cái nơi đại bản doanh mà công ty Apple mới vừa xây dựng xong, brand new, chưa tới một năm. Và từ ở trên nóc của Apple Store ở ngay tại thành phố Cupertino, chúng ta có thể nhìn qua được bên kia, thấy cái Apple Park nó lớn như thế nào. Vân Sơn nghĩ là khoảng 30 năm trước đó, khi mà ông Steve Jobs ổng mày mò ở trong garage, ổng chế cái máy computer, thì ổng không có nghĩ được là cái hãng Apple, cái hãng mà ổng đã thành lập ra, nó lớn mạnh như ngày hôm nay.
Apple là một công ty chế tạo ra những cái sản phẩm new technology, từ cái máy tính bảng cho tới cái máy computer desktop, cho tới laptop, cho tới iPad, cho tới iPod, cho tới iPhone và còn nhiều sản phẩm nữa. Và những sản phẩm của Apple đã chinh phục được lòng người ở trên toàn thế giới. Hầu như mọi người trên thế giới ai cũng đều nghe tên Apple và ai cũng đều một lần xài thử qua các sản phẩm của Apple, nhất là iPhone. Apple lúc đó ra cái iPhone đầu tiên là cái iPhone 1, nó bự, nó có touchscreen và nó có thể nó kết nối được với lại internet. Nó làm thay đổi một cái suy nghĩ của tất cả những con người ta về những đề phone của thời đó. Ông Steve Jobs, ông đã có một cái sáng kiến rất hay. Ông lúc nào cũng nghĩ trước người ta, nghĩ những cái gì mới lạ, những gì hay và đem lại những cái gì lợi ích. Thành ra hiện nay Apple xứng đáng là một công ty lớn nhất thế giới. Phía sau chúng ta là đại bản doanh, là headquarter của một công ty lớn nhất thế giới. Hy vọng là sẽ có nhiều hãng như Apple nữa sẽ làm ra những sản phẩm để phục vụ cho nhân loại, cho con người ta như Apple ngày hôm nay. Hay quá.